Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương. Món hào ponzu là một trong những món mà best seller tại Uchi Sushi. Được rất là nhiều bạn yêu cầu Cương làm clip hướng dẫn làm món này. Tuy nhiên cái món này nó cực kỳ đơn giản hơn là các bạn nghĩ. Đó. Thì ngày hôm nay Cương đã chuẩn bị sẵn 5 con hào Nhật cực kỳ to và béo ha, để mà hướng dẫn các bạn làm món hào ponzu best seller tại Uchi Sushi. Ok, cùng Cương vào bếp nha. Hào rất là mập ha. Thường thì hào mình sẽ có cái cây khự hào, nhưng mà mình không có thì mình có thể dùng cái muỗng mình múc như thế này cũng được ha. Để phục vụ hào thì các bạn múc nó ra và lật ngược nó lại và đưa cái phần sữa này ra ngoài ha, như thế này, nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn. Rồi trước hết là mình sẽ làm sốt ponzu. Mình sẽ có 100ml nước tương, 70ml nước cốt chanh, 30ml nước cam, rồi 20ml mirin. Mình sẽ đun hỗn hợp này lên ha. Các bạn lưu ý là đừng có đun cho nó sôi quá nha. Nó mới vừa nổi bong bóng lên là các bạn nên tắt liền. Ok, các bạn để ý là nó vừa bong bóng nha ha, là tắt lửa. Sau đó các bạn cho kombu là lá phổ tai này nè ha, cho vào đây. Đây là katsuobushi, còn gọi là cá bào á. Các bạn cũng cho khoảng 5 gram vào trong đây. Sau khi hết, các bạn sẽ ngâm cái này khoảng chừng 15 phút ha. Sau 15 phút mình sẽ vớt ra, mình lấy cái nước sốt đó. Nước sốt đó là sốt ponzu. Rồi sau khi hết 15 phút rồi thì mình sẽ mình lọc lại cái sốt ha. Rồi phía dưới là mình được sốt ponzu. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ cho lòng đỏ trứng cút vào trong đây ha. Đó. Cái lòng đỏ trứng cút nó sẽ gia tăng độ béo cho món ăn này lên ha. Món này là món best seller tại Uchi Sushi luôn á. Có nhiều người vào là ăn cả chục con hào. Rồi tiếp đến là mình sẽ cho thêm sốt ponzu. Rồi các bạn cũng cho vừa phải sốt ponzu thôi, không cho nhiều quá nó sẽ bị mặn. Rồi tiếp theo nữa mình sẽ cho thêm trứng cá hồi lên trên ha. Kế đến các bạn cho thêm hành lá nha. Rồi cuối cùng là một ít rong nho. Rồi hào ponzu cực kỳ dễ làm, các bạn có thể thử và làm tại nhà luôn ha. Các bạn nên nhớ là khi mà sơ chế đối với hào Việt Nam thì trước khi mà các bạn bỏ lên các bạn phục vụ như thế này hoặc là các bạn ăn thì các bạn nên cho qua nước đá. Nước đá các bạn cho vào trong đó một ít muối, một ít nước chanh và ngâm trong nước đá đó trong vòng 5 phút, rồi các bạn vớt ra và có thể sử dụng y như hào Nhật như thế này ha.
Nhưng đối với hàu Nhật thì do là vùng biển ở bên Nhật nó cực kỳ nó sạch rồi, cho nên cái loại hàu của người ta cũng nó cũng sạch. Hàu rất là to ha, ăn một hơi hết luôn nha các bạn. Wow, mát lạnh mà nó tươi vô cùng mà rất mát luôn các bạn. Một món khai vị tuyệt vời. Món này là hầu như là đa phần những bạn mà đã tới ăn Uchi Sushi lâu năm mà đó là luôn luôn order những phần như thế này. Không ăn hả? Ok. Quá đã. Cái hàu của Nhật á, cái vị biển nó vẫn còn, xong nó thêm một chút xíu béo của lòng đỏ trứng cút ha, và cái sốt ponzu nó hỗ trợ thêm một chút chua, rất là phù hợp với lại cái món hàu này. Thật sự rất là nhiều bạn nghiện cái món hàu này. Người ta nói là đàn ông hay ăn hàu nhiều là tốt cho sức khỏe gì đó, ông ăn bà vui gì đó tôi không biết, nhưng mà thật sự cái số lượng người mà dùng hàu ở Uchi Sushi nhiều nhất là phụ nữ. Tôi cũng không biết tại sao luôn ha, nhưng rất ngon các bạn. Một món mà khai vị khi mà các bạn tới nhà hàng Nhật không thể bỏ qua luôn ha. Ok, đó những cái bước mà các bạn muốn làm món này tại nhà thì Cương đã hướng dẫn hết trơn rồi. Các bạn có thể theo những cái bước đó và làm cái món hàu ponzu này tại nhà. Còn nếu như mà cảm thấy mà làm món này khó quá thì các bạn có thể tới thẳng Uchi Sushi order luôn đi, khỏi làm ở nhà chi cho mất công ha. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này ha. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. Bây giờ xin chào bạn, bye bye.